Xem máy đang tìm cách dẫy chết đi. Lươn cái to nhỉ chị nhỉ? To hơn này chứ. Anh này cũng tin. To mà, cái này. Đá luôn. Chưa. Tìm cách để lôi chiếc cô Hitachi để moi vét xung quanh ra để cho nó hở hết cả sườn xe ra mới moi lên. Đấy. Nó lở cả người xuống đấy. Thử lôi nào. Lên đi. Bắt đầu đang chống cho nó nổi xích lên. May còn có chỗ đi vào. Có cần cái gì không? Bật mẹ xích ra khỏi ấy bây giờ là dở hơi. Đó, bật xích ra khỏi nhíp bây giờ là dở hơi. Còn nó đèn hai quái giang gỗ kia phát là nó nổi xe luôn. Đèn đấy. Nổi máy lên. Không hề đơn giản. Dương ơi, Dương chống gầu về đằng này nó kéo về đằng ý, chống gầu về đây này. Thôi. Bò lên xem nào. Bóc đường đi.